để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời mình cưới nhà anh. Người em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi. Mình sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây. Chần chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay. Mình cưới nhau ngay. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do. Say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây. Chần chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay. Mình cưới nhau ngay. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do. Anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do. Em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Yes I do. Sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do. Anh yêu em hơn ngàn năm say. Cần có nhau. Gió đã hát khúc ca thiết tha cho từng giây phút ta gặp nhau, cho yêu thương trao nhau là mãi mãi. Ngày em bước đến bên cuộc đời anh, ánh mắt ấy ngát hương gió xuân, gọi cả thế giới của bình yên. Em yêu thương ngàn lần, anh muốn nói một lời nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em mỗi xinh rạng rỡ. Cảm ơn em xinh tươi má hồng. Thế giới như đang đổi thay và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em lung linh gọi nắng. Cảm ơn em sắc hương rạng ngời để cả thế giới sáng bừng cùng em. Và anh
Em yêu thương ngàn lần, anh muốn nói một lời nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em môi xinh rạng rỡ. Thưa quý bà Trần Hoàng Lan, cùng với ông bà Huy Ba của Trung Quốc, của bà Huy, cùng toàn thể anh em, cầu ba, cô bạn của hòn gái, họ mặt trong buổi đồng hôm nay. Thì được sự nhất trí của họ nhà trai cho phép tôi thay mặt họ nhà trai mang lễ vật ngay đang ở tôi mang lễ vật đến để trình họ nhà trai và để tìm theo các bước tương lai là đời đưa cháu về làm dâu của ông bà Trung Quốc và làm cháu dâu của dòng họ với họ trai. Thì được sự nhất trí của người đại diện cũng như là toàn thể họ nhà trai thì họ nhà trai của tôi hôm nay mang về đây gồm thành phần đây là ông nội cháu bác Phạm, tôi là ông cầu bà Mơ, vợ chồng nhà ông Quốc và bà Hưng là người kể chú giá của ông bà đến họ nhà đại. Tiếp theo là đấy là chị gái của ông Quốc về đến là chú Hiệp Bạc Hiệp với là vợ Bạc Hiệp và đây là anh rể và chị gái của là bà Hưng bên ngoài rồi đến ngoài đây là Dương Lưu với chị Huyền là Dương Lưu là em rể, chị Huyền là em gái của là bà Hưng, bên đó là hai cháu là con của chị gái bên ngoài của bà Hưng nên là đây là bà Mờ là vợ tôi là bà ba có mặt ở buổi lễ hôm nay cho đàng hoàng tay còn người của tôi gọi là con trai của tôi. Là rượu trà bên cây món thứ ba là món xôi gà. Ông họ nhà trai có những cái gì ông bà nhà trai cũng thiếu sót không đầy đủ thì mong toàn thể là họ nhà trai không tạo cho họ nhà trai. Xin nhận toàn bộ những lễ vật của họ nhà trai đã mang đến rất đầy đủ và cười vui vẻ ra ôi trời nhìn thấy kìa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Tên đồng gia chủ là Nguyễn Văn Độ, và vị đại thần hoàng địa tổ chư vị tôn thần cùng phương thủy. 2220 nhằm ngày mùng 6 tháng 10 năm Canh Tý, được coi là ngày lành, tháng tốt, đại phúc, đại lợi tại tư gia thuộc số nhà 145 phường đường Phạm Ngọc Thạch, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Nhân ngày thành duyên hợp cẩm của con gái chúng tôi là Nguyễn Thị Kỳ Trang, Nguyễn Thị Thu Trang kết duyên cùng Nguyễn Ngọc Doanh ở phường 2, thành phố Bảo Lộc, trước linh tọa tại thư gia với lòng thành lễ ngọn hương đăng trà tiểu phù lưu quả phẩm hoa tươi cố tiệc. Chúng con nguyện cầu kính báo xin phép cho tổ tiên ông bà cho hai cháu được kết duyên trăm năm hạnh phúc, phật đỏ duyên hồng, thành công trong sự nghiệp như nước chảy một chiều, thuyền về một bến, phúc tổ Như Lai, vận mạch hanh thông, âm phù dương trợ, con cháu nối dõi, gái trai thảo hiền, thông minh thành đạt, lộc tài tân tiến, cầm sách giao hòa, muôn đội tâm linh trông chờ phúc tổ. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nâng rượu nghe. Rồi. Ông cứ uống hết đâu không chịu rượu. Đấy, cũng hết đấy. Em bước đến bên cuộc đời anh, thấy ngàn hương gió xuân, đây là thế giới của bình yên. Em yêu thương ngàn lần, anh muốn nói một lời nói cảm ơn về đẹp em, cảm ơn em mỗi sinh rạng rỡ, cảm ơn em xinh tươi má hồng, dường như thế giới như đang đổi thay, và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em, cảm ơn em lung linh gọi nắng, cảm ơn em sắc hương rạng ngời để cả thế giới sáng bừng.
gần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Và ngay bên anh cho em yêu cuộc đời, ta chỉ cần
mình bên nhau dù bao lâu tình đẹp sâu. Thương nhau nhé những người mình thương nhé, ngày mùa thu trôi nhạt từng chiều qua, ta sẽ yêu nhau đến già yêu đến khi thành ông bà. Mình bên nhau ở bên nhau cùng tay nhau mãi thương. Chờ lời yêu em đã từ rất lâu, lòng thương nhớ ánh mắt bờ môi, mà cứ mãi bối rối vậy thôi. Em cho anh gần cạnh chạm lên đôi môi để ước ao. Em bên em đoạn đường ngày mai anh đi đẹp biết bao. Chân trời mình bên nhau dù bao lâu tình đậm sâu. Thương nhau nhé mọi người mình thương nhé, ngày mùa thu trời nhặt từng chiếc lá, ta sẽ yêu nhau đến già yêu đến khi thành ông bà. Mình bên nhau ở bên nhau cầm tay nhau. Thương nhau nhé mọi người cùng nhau nhé, cầm tay nhau mình vượt ngàn thương đau, cho nắng mưa dù lời mời mây lấp đi ngàn chân trời. Mình bên nhau dù bao lâu tình đậm sâu.
Vâng, khi nhìn lại trai ông Trần Ngọc Khôi, xin mời hai vị cùng tiến lên sân khấu. Quý vị thân mến, còn tôi để giờ phút này đây, khoảnh khắc này đây cũng chính là những vấn đề mà tất cả chúng ta đều mong đợi. Xin mời quý vị và hãy cùng nhau hướng mắt về phía cổng chính. Tôi đề nghị chúng bắt tay thân đông nhiên để cùng chào đón sự bắt của cô dâu Thu Trang. Cùng chúc đến Ngọc Hiến. Đi chắc cho cô dâu Thu Trang, anh đưa chúng mình vào cuộc thi. Chúng ta đã được về, và vì kỳ tấn Thu Trang. Cô cho rằng, mọi người làm hợp với người nhau thì không có kỳ quên nhất của mình. Xin mình hãy chúc phúc cho cô dâu Thu Trang thân đông. Đến tương lai kinh nghiệm em sẽ được trân trọng ra mắt và kính chào toàn thể quý khách. Em sẽ bắt đi vào cửa lò và tự nhiên xin sự yêu thương này có thể là ta chạy vào đã bắt cửa lò để cho con thuyền tìm được lò đang đẹp đẽ từ những bờ của chúng ta. Thưa toàn thể quý vị, thưa các bạn, từ ngàn xưa ông bà ta vẫn có câu trồng cây mong muốn cây xanh, nuôi con thôn rừng mong thành thân gia. Vâng, hôm nay thực sự là một ngày vui, ngày hạnh phúc lớn của gia đình chúng tôi đã chọn được ngày lành tháng tốt cùng chung tay tổ chức buổi lễ cúng phi cho con em của mình. Ngày mai các cháu sẽ xe hoa về nhà rồi. Thưa quý vị, kể từ nay hai gia đình, hai dòng họ chúng tôi sẽ có thêm những thành viên mới, đó là những người con lâu hiền, trẻ hảo. Thưa toàn thể quý vị, là những người được đại diện cho hai gia đình, hai dòng họ được phát biểu trước quý vị. Đứng trước điều vui to lớn này, chúng tôi chỉ còn biết nói lời cảm ơn và cảm ơn thật nhiều đối với tất cả những bà con cô bác trong họ ngoài làng đã mang đến cho chúng tôi những tình cảm và lời chúc phúc tốt đẹp thành cho gia đình và các cháu. Trước khi từ lời, chúng tôi xin gửi đến bà con cô bác của hai họ, hai gia đình lời chúc phúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Chúc cho là hai gia đình Thu Trang mãi mãi cùng đi một ngõ. Chúc cho các cháu lớn để vượt đỏ, vươn hồng thành công trong sự nghiệp. Và xin cảm ơn quý vị. Thưa quý vị, cũng xin được ghi nhận và trả lời những chia sẻ rất nhân tình và đủ ý nghĩa của quý vị. Vâng, cũng không nên cảm ơn những chia sẻ của quý vị đã đi như. Giờ đây, trước khi mời hai vị gì cùng quý vị trở về gặp đi, xin mời hai vị cùng tiến lên phía trước, bắt chặt tay nhau để siết chặt con đường mối tình thời gian của hai cặp đôi. Dạ vâng, xin mời ạ. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lòng bỗng thấy xuân sang ngày hôm nay, ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay xinh.
đôi môi thắm nồng má em ửng hồng, em chưa lấy chồng thì về anh trông, anh chưa có ai tương lai rộng dài, nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen, biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kẻ gièm pha ôi à à à, hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà hai bên gia đình, hai bên gia đình cũng rất ân tình, cũng rất ân tình cho nên đôi mình chẳng thể thưa ba má em cho mình mà em biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ gièm pha mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi,
vui đầy những dàn chào nàng đính ước nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Don't love me like you do.
touch me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire. On fire. Trao cho nhau ngoài môi hôn là vòng.